Giữa lúc chiến sự sục sôi, video tên lửa Ukraine thiêu cháy xoáy hạm siêu uy lực của Nga hồi năm ngoái được công bố. Còn tại vũng lầy máu Bakhmut, anh cho biết Nga pháo kích ác liệt, Ukraine buộc phải rút lui chiến lược, tình hình vô cùng cam go. Đáng chú ý, bảo bối phòng không Mỹ được cho là dễ bị tấn công ở tiền tuyến Ukraine. Tại sao lại như vậy? Ở diễn biến khác, truyền thông Trung Quốc chỉ trích Mỹ thổi bùng khủng hoảng, gieo thêm nỗi đau cho người dân Ukraine. Trong khi đó, EU nêu thông điệp khó duy trì quan hệ tin cậy nếu Trung Quốc không làm một điều, đó là gì? Ba Lan cảnh báo thời kỳ hoàng kim của phương Tây lụi tàn nếu Ukraine thua Nga. Lãnh đạo Kim Jong-un nói Triều Tiên đang gieo rắc nỗi kinh hoàng cho đối thủ. Philippines và Mỹ tập trận bắn đạn thật. Xót xa cảnh 6 viên Afghanistan vượt sông đến trường bằng lốp xe. Ở cuối bản tin, lễ hội té nước Songkran ở Thái Lan náo nhiệt trở lại sau đại dịch Covid-19. Chào mừng quý vị đến với chương trình tin quốc tế với những diễn biến căng thẳng nghẹt thở ở chiến trường Đông Âu cùng nhiều tin tức đáng chú ý khác trên thế giới. Thưa quý vị, giữa lúc các trận địa nổi lửa, video liên quan đến sự kiện soái hạm siêu uy lực của Nga bị phá hủy hồi năm ngoái đã được công bố. Một nhà báo Ukraine gọi đây là chiến thắng hải quân vĩ đại nhất sau Thế chiến II. Trang tin Ukrainska Pravda cho biết, nhà báo Ukraine Yuri Butasov đã đăng tải đoạn video ghi lại cảnh lực lượng Kiev phóng 2 tên lửa chống hạm RK-360 Neptune vào xoáy hạm Moscow của hạm đội Biển Đen Nga. Ông Butasov đăng video kèm dòng mô tả video lịch sử về chiến thắng hải quân vĩ đại nhất đã được các nguồn thân tín với Cục Thiết kế Launch ở Kiev chia sẻ với chúng tôi. Vào ngày 13 tháng 4 năm ngoái, hệ thống chống hạm RK-360 Neptune của lực lượng vũ trang Ukraine đã phóng 2 tên lửa vào xoáy hạm Moscow thuộc hạm đội Biển Đen của Nga. Điện Kremlin hiện chưa đưa ra bình luận về thông tin trên. Như chúng tôi đã đưa tin, vào ngày 13 tháng 4 năm ngoái, xoáy hạm Moscow thuộc hạm đội Biển Đen Nga đã bốc cháy ở khu vực cách Ukraine khoảng 90 km. Khi đó, Moscow cho biết con tàu đã bị đắm do kho đạn trên boong bị nổ. Trong khi đó, Ukraine tuyên bố đã tấn công chiến hạm uy lực của Nga bằng tên lửa hành trình. Được biết, xoáy hạm Moscow được trang bị ít nhất 16 tên lửa đối hạm và nhiều tên lửa phòng không, cùng dàn pháo ngư lôi mạnh mẽ. Tên lửa Neptune của Ukraine mang đầu đạn có tầm bắn hơn 300 km, khối lượng tổng cộng hơn 850 kg. Trong khi đó, từ địa Bakhmut ở miền đông Ukraine vẫn là tâm điểm giao tranh khốc liệt. Chiến trường này dường như đang có những chuyển biến lớn với ưu thế thuộc về Nga. Hôm 14 tháng 4, The Guardian dẫn tin tình báo từ Bộ Quốc phòng Anh cho biết quân đội Ukraine đã buộc phải rút quân chiến lược khỏi các phòng tuyến sau khi hứng chịu hỏa lực dồn dập từ Nga suốt 2 ngày liền. Bộ Quốc phòng Anh đăng lên Twitter nội dung Nga tăng cường tấn công thị trấn Bakhmut ở tỉnh Donetsk giữa lúc lực lượng chính quy của Moscow và nhóm Wagner đã cải thiện khả năng phối hợp tác chiến với nhau. Ukraine vẫn cố thủ tại các quận ở phía tây Bakhmut. Tuy nhiên, trong 2 ngày qua, lực lượng tại đây đã hứng chịu hỏa lực cực kỳ dữ dội từ pháo binh Nga. Trong khi đó, các nhóm tấn công của lính đánh thuê Wagner tiếp tục tiến công về trung tâm Bakhmut. Trước đó, lực lượng đổ bộ đường không của Nga đã giải vây cho một số đơn vị Wagner ở sườn phía bắc và nam thành phố. Bộ Quốc phòng Anh lưu ý thêm, lực lượng Ukraine phải đối mặt với các vấn đề nghiêm trọng về mặt hậu cần. Trước muôn trùng khó khăn, Kiev đã phải rút lui chiến lược khỏi một số phòng tuyến. Thưa quý vị, Viện Nghiên cứu Chiến tranh ISW có trụ sở tại Mỹ mới đây chỉ ra, Nga vẫn là mối đe dọa nghiêm trọng đối với Ukraine, mặc dù Moscow vấp phải nhiều khó khăn trong nỗ lực huy động quân, Sky News hôm 14 tháng 4 cho biết. Báo cáo của Viện Nghiên cứu Chiến tranh ISW dẫn lời quan chức hàng đầu Ukraine Oleksiy Hromov cho biết, các nỗ lực huy động quân của Nga đang đình trệ dù thương vong của quân đội nước này ở Ukraine rất lớn. Ông Hromov đang là trưởng ban chỉ đạo tác chiến
thuộc Bộ Tổng tham mưu Ukraine cho biết, vùng Volgograd của Nga chỉ mới đạt 7% mục tiêu tuyển dụng, trong khi ở vùng Saratov, con số này mới đạt 14%. Vị quan chức cũng cho biết, Moscow đang lập nên các công ty quân sự tư nhân để bù đắp tổn thất lực lượng. Tuy nhiên, trong tương lai gần, họ sẽ không mạnh như nhóm lính đánh thuê Wagner. Ông Horomov lưu ý thêm, Ukraine và các đồng minh, đối tác không được đánh giá thấp khả năng Nga phát triển lực lượng, chuẩn bị cho một cuộc chiến tiêu hao kéo dài. Trước đây, Viện Nghiên cứu Chiến tranh cũng đã đưa ra những cảnh báo tương tự. Thưa quý vị, giữa lúc Nga lấy lại động lực chiến đấu, Ukraine cũng được tiếp sức với các khí tài tiên tiến từ phương Tây, trong đó phải kể đến hệ thống tên lửa Avenger, vốn được xem là bảo bối phòng không của Mỹ. Theo Forbes, chiếc đầu tiên trong số hàng chục hệ thống Avenger mà Washington viện trợ đã đến Ukraine. Tuy nhiên, các chuyên gia chỉ ra, Avenger có nhược điểm lớn khiến nó dễ bị phá hủy ở tiền tuyến khốc liệt tại Đông Âu. Đó là gì? Mời quý vị tiếp tục tìm hiểu. Trong hướng dẫn năm 2016, quân đội Mỹ đã giải thích rằng hệ thống Avenger được dùng để bảo vệ các mục tiêu cơ động trong quá trình trú đóng. Mục tiêu là ngăn các cuộc tấn công từ máy bay cánh cố định, trực thăng và tên lửa hành trình. Tính năng tốt nhất của Avenger là khả năng di động cao. Khi các lữ đoàn tiến lên, Avenger cũng có thể được triển khai song song. Trong trường hợp các đơn vị tiến quân xa, hệ thống Avenger hoặc các hệ thống phòng không tầm ngắn khác như Strela 10 hoặc Gepard có thể là phương tiện phòng thủ hiệu quả duy nhất trước các cuộc tấn công đường không của kẻ thù. Tuy nhiên, theo Forbes, khí tài này vẫn có nhược điểm, khiến chúng không phù hợp để triển khai cùng với lực lượng cơ động ở khu vực tiền tuyến, nhất là trong tình huống giao tranh ác liệt. Avenger là phương tiện hạng nhẹ, không bọc thép nên nó cực kỳ dễ bị tấn công trực diện bởi một vũ khí nhỏ hay hỏa lực. Thậm chí, một tay súng chỉ cần tiến đủ gần cũng có thể hạ một hệ thống Avenger. Theo Forbes, trong nhiều thập kỷ trước, quân đội Mỹ đã tương đối chủ quan khi lực lượng không quân tự tin có thể làm chủ vùng trời ở bất kỳ chiến trường nào. Quân đội đã ngừng phát triển các phương tiện phòng không bọc thép mới và giao phần lớn trong số hàng trăm chiếc Avenger không bọc thép cho các đơn vị vệ binh quốc gia. Tuy nhiên, trong cuộc chiến giữa Nga và Ukraine cho thấy, Avenger không dễ dàng đem lại ưu thế như mong đợi. Đại úy lục quân Hoa Kỳ Peter Mitchell chia sẻ với Viện Chiến tranh Hiện đại rằng các mạng lưới phòng không hiện tại là kết quả được tạo ra từ 2 thập kỷ trước, với mục tiêu chính là phòng thủ thụ động. Ngày nay, trước các mối đe dọa mới, quân đội cần đánh giá lại năng lực của các hệ thống phòng không một cách nghiêm túc. Phía Mỹ đã khuyên Ukraine nên triển khai Avenger hộ tống các đoàn xe tiếp tế, xe chỉ huy và pháo, thay vì đặt chúng chung đội hình xông pha ở tiền tuyến, bao gồm xe tăng và xe chiến đấu. Như vậy, Avenger sẽ giữ được khoảng cách với hỏa lực khốc liệt trong các cuộc xung đột. Tuy nhiên, trong trường hợp khẩn cấp, Avenger có lẽ vẫn phải tiến về phía trước, chấp nhận rủi ro để bảo vệ dàn khí tài Ukraine một cách tốt nhất. Với tất cả những vấn đề cần phải cân nhắc ở trên, Avenger có lẽ là một điều khá đau đầu cho Ukraine. Có thể đó là lý do mà cho đến nay Kiev chỉ triển khai Avenger ở các khu vực không diễn ra các trận chiến lớn trên bộ. Hãng thông tấn Trung Quốc Tân Hoa Xã hôm 14 tháng 4 đăng bài bình luận cho rằng Mỹ đã và đang thổi bùng căng thẳng xung đột ở Ukraine khi liên tục cản trở nỗ lực đàm phán hướng đến lập lại hòa bình ở Kiev. Hành động đó đã và đang gieo rắc thêm đau khổ cho người dân quốc gia Đông Âu. Bài đăng của Tân Hoa Xã có đoạn: Mỹ không ngừng thổi bùng ngọn lửa căng thẳng ở Ukraine và cản trở các nước khác thúc đẩy các cuộc đàm phán vì hòa bình. Qua đó, Washington đã và đang gieo thêm khổ đau cho người dân Ukraine, đồng thời ảnh hưởng xấu đến nỗ lực giải quyết nhiều vấn đề cấp bách khác mà cộng đồng quốc tế đang đối mặt. Kết quả là, cộng đồng quốc tế, đặc biệt là các quốc gia đang phát triển, ngày càng bức xúc và chỉ trích hành vi bá quyền và ích kỷ của Mỹ. Tân Hoa Xã nhấn mạnh, trong khi hòa bình và ổn định quốc tế là nguyện vọng lớn nhất của các nước phát triển, Mỹ lại không theo đuổi điều đó. Họ là kẻ chuyên phá hoại và gây rắc rối hàng đầu hiện nay. Cơ quan truyền thông của Trung Quốc tiếp tục chỉ trích, sau khi khủng hoảng Ukraine leo thang, các nước phương Tây do Mỹ dẫn đầu đã áp các biện pháp trừng phạt hà khắc lên Nga, khiến giá lương thực, năng lượng và các mặt hàng khác trên toàn cầu tăng vọt, gây khó khăn cho các nước đang phát triển. Rõ ràng là ngày càng có nhiều nước phản đối hành động vô trách nhiệm của Mỹ và từ chối nối gót nước này trừng phạt Nga.
Trong nhiều năm qua, các chính trị gia Mỹ đã quen với việc ra lệnh để các quốc gia khác hành động theo ý mình. Họ cần phải nhìn sự thay đổi trong lập trường của các nước ở Nam bán cầu và hiểu lý do đằng sau các động thái đó là gì. Tân Hoa Xã kết luận. Trong khi đó, Cao ủy Đối ngoại Joseph Borrell hôm 14 tháng 4 cho biết Liên minh châu Âu EU sẽ khó duy trì quan hệ tin cậy với Trung Quốc nếu Bắc Kinh không hỗ trợ tìm một giải pháp chính trị để chấm dứt xung đột ở Ukraine, CNN đưa tin cùng ngày. Trong bài phát biểu vừa qua, ông Borrell nhấn mạnh, tôi muốn nói điều này trên tinh thần hữu nghị. EU cảm thấy vô cùng khó khăn nếu không muốn nói là không thể duy trì quan hệ tin cậy với Trung Quốc nếu nước này không góp phần tìm kiếm giải pháp chính trị để Nga rút quân khỏi lãnh thổ Ukraine. Vị cao ủy đối ngoại EU nhấn mạnh, lập trường trung lập của Trung Quốc đối với các hành vi vi phạm luật pháp quốc tế là không phù hợp và thiếu tin cậy. Chúng tôi không yêu cầu bất kỳ bên nào ủng hộ lập trường của mình. Chúng tôi chỉ cần các nước thừa nhận và công nhận rằng Nga đã vi phạm nghiêm trọng luật pháp quốc tế. Ông Borrell cũng kêu gọi Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đối thoại với Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky và cung cấp viện trợ nhân đạo cho người dân Ukraine khốn khổ. Liên quan đến quan hệ EU và Trung Quốc, ông Borrell cho rằng quan hệ song phương đã xấu trong những năm gần đây do nhiều yếu tố, đặc biệt là do quan điểm của Trung Quốc về cuộc chiến ở Ukraine, cũng như lệnh trừng phạt của EU đối với các quan chức Bắc Kinh liên quan đến vấn đề người dân tộc thiểu số Duy Ngô Nhĩ ở Tân Cương. Dù vậy, ông vẫn cam kết EU sẽ hợp tác và công nhận vai trò của Trung Quốc trong nỗ lực giải quyết các vấn đề trong khu vực và toàn cầu. Chúng tôi không sợ sự trỗi dậy của Trung Quốc. Tuy nhiên, chúng tôi biết rằng tương lai của thế giới sẽ phụ thuộc vào cách Trung Quốc sử dụng sức mạnh của mình, ông Borrell viết trên Twitter. Được biết, những nội dung trên là thông điệp mà Cao ủy Đối ngoại EU dự kiến truyền tải trong chuyến thăm đến Trung Quốc. Tuy nhiên, chuyến đi đã bị hủy do ông bị dương tính với COVID-19. Ukrainska Pravda hôm 13 tháng 4 dẫn lời Thủ tướng Ba Lan Mateusz Morawiecki cảnh báo nếu Kiev thất bại trong cuộc chiến với Moscow, thời kỳ hoàng kim của phương Tây có thể dần lụi tàn. Trong bài phát biểu tại Hội đồng Đại Tây Dương ở Washington, Thủ tướng Ba Lan nói rằng nếu Ukraine thua cuộc, chúng ta sẽ đánh mất hòa bình trong nhiều thập kỷ. Thất bại của Kiev thậm chí còn có thể khiến thời kỳ vàng son của phương Tây dần lụi tàn. Trái lại, theo ông Morawiecki, nếu Ukraine thắng lợi, sau khi tái thiết, quốc gia này sẽ góp phần tăng cường sức mạnh kinh tế cho phương Tây. Gần đây, ông Morawiecki cũng cảnh báo rằng Tổng thống Nga Vladimir Putin đang xây dựng một đế chế đáng sợ ở phương Đông, gây ra mối đe dọa lớn không chỉ cho Ukraine mà cả toàn bộ thế giới tự do. Thông điệp trên được vị Thủ tướng đưa ra sau khi xuất hiện video gây sốc cho thấy quân đội Nga hành quyết dã man binh sĩ của Ukraine. Thủ tướng Ba Lan đã đăng lên Twitter nội dung đế chế đáng sợ đã tái sinh ở phương Đông. Nga không chỉ đe dọa Ukraine mà còn gieo sợ hãi cho toàn bộ châu Âu và thế giới tự do. Chuyển sang tình hình ở khu vực châu Á, thưa quý vị, nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un cho biết Bình Nhưỡng sẽ tiếp tục hành động để khiến đối thủ cảm thấy sợ hãi và bất an hơn cho đến khi họ từ bỏ các hành vi hiếu chiến, hãng thông tấn TASS hôm 14 tháng 4 đưa tin. Cụ thể, phát biểu sau vụ thử tên lửa đạn đạo xuyên lục địa ICBM Hwasong-18 mới được thực hiện, nhà lãnh đạo Kim Jong-un cho rằng các quốc gia đối địch đang tiếp tục gây bất ổn và đe dọa cuộc sống hòa bình của nhân dân Triều Tiên bằng các động thái quân sự đầy tính đe dọa. Đảng và chính phủ sẽ tiếp tục hành động để khiến các đối thủ phải bất an và kinh hoàng, cho đến khi nào những quốc gia này từ bỏ những suy nghĩ thiếu cân nhắc và các hành động liều lĩnh. Nhà lãnh đạo Kim Jong-un khẳng định. Được biết, Triều Tiên đã tiến hành vụ thử đầu tiên đối với ICBM sử dụng nhiên liệu rắn Hwasong-18 vào sáng ngày 13 tháng 4. Nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un giám sát vụ phóng cùng với phu nhân Ri Song-ju và con gái Kim Ju-e, em gái của ông, bà Kim Yo-jong. Phó giám đốc Ban thông tin của Đảng lãnh đạo Triều Tiên cũng có mặt. Tại buổi thử nghiệm tên lửa, ông Kim Jong-un cho biết việc phát triển một ICBM mới sẽ thay đổi đáng kể chiến lược răn đe của Triều Tiên bằng cách thúc đẩy hiệu quả tư thế phản công hạt nhân. Theo cơ quan truyền thông nhà nước KCNA, báo cáo từ vụ phóng đã xác nhận tất cả các thông số của ICBM đều đáp ứng yêu cầu, đảm bảo sẽ là phương tiện tấn công chiến lược mạnh mẽ với hiệu quả cao hơn về mặt quân sự.
Thưa quý vị, nhà lãnh đạo Thái Anh Văn vừa đến thăm và gửi lời tri ân đến các phi công ở căn cứ không quân Magon tại eo biển Đài Loan. Các binh sĩ này đã canh phòng ngày đêm trong bối cảnh Trung Quốc thực hiện các cuộc tập trận dài ngày trong khu vực, Reuters hôm 14 tháng 4 đưa tin. Phát biểu trong chuyến thăm, nhà lãnh đạo Thái Anh Văn cũng cam kết chính quyền đảo Đài Loan sẽ tiếp tục củng cố sức mạnh cho các lực lượng vũ trang. Theo đó, máy bay chiến đấu phòng thủ Chinghu do Đài Loan sản xuất đưa vào sử dụng năm 1997 nhưng đã được nâng cấp lên các phiên bản tiên tiến hơn. Theo Reuters, vào lúc này, hoạt động quân sự của Bắc Kinh quanh khu vực đảo Đài Loan đã suy giảm. Trước đó, từ ngày 8 tháng 4, Trung Quốc bắt đầu các cuộc tập trận, bao gồm các cuộc tấn công mô phỏng bằng máy bay ném bom và tên lửa. Sau khi bà Thái Anh Văn trở về từ Mỹ, sau cuộc hội đàm với Chủ tịch Hạ viện Kevin McCarthy, khiến Bắc Kinh cảm thấy tức giận. Được biết, Trung Quốc xem Đài Loan là một phần lãnh thổ, một quan điểm mà Đài Bắc lên tiếng bác bỏ và các nhà lãnh đạo Đài Loan vẫn thường xuyên thực hiện những cuộc gặp cấp cao với các quan chức nước ngoài. Binh sĩ Mỹ và Philippines ngày 13 tháng 4 tiến hành cuộc tập trận bắn đạn thật chống xe tăng tại căn cứ quân sự lớn nhất của quốc gia Đông Nam Á. Hoạt động này là một phần của cuộc tập trận song phương thường niên kéo dài 2 tuần giữa Manila và Mỹ. Năm nay, cuộc tập trận diễn ra với hơn 17.000 binh sĩ tham gia, đạt quy mô lớn nhất từ trước đến nay. Bộ Ngoại giao Trung Quốc hôm 10 tháng 4 đã chỉ trích các cuộc tập trận chung của Mỹ và Philippines, kêu gọi các bên không làm xói mòn nền hòa bình và ổn định khu vực. Trong khi đó, phát biểu tại một cuộc họp báo, tướng tư lệnh quân đội Philippines Romeo Brawner cho biết, các cuộc tập trận mà chúng tôi đang thực hiện đều tuân theo mệnh lệnh của Tổng thống Philippines nhằm củng cố năng lực bảo vệ từng tấc đất lãnh thổ. Vấn đề dân số cũng đang khiến nhiều quốc gia châu Âu đau đầu. Với tỷ lệ sinh thấp nhất thế giới, Hàn Quốc đang phải đối mặt với thảm họa nhân khẩu học, có thể dẫn đến những tác động bất lợi về mặt kinh tế. Để đảo ngược xu hướng, chính quyền Seoul đã triển khai nhiều biện pháp để khuyến khích việc sinh con. Hãng tin Al Jazeera hôm 12 tháng 4 cho hay, vào năm 2022, trẻ sơ sinh trung bình trên một phụ nữ Hàn Quốc giảm xuống còn 0,78, mức thấp kỷ lục trong lịch sử. Trong khi đó, đối với các quốc gia phát triển, số ca sinh cần thiết để giữ ổn định dân số ở mức 2,1. Theo Al Jazeera, Hàn Quốc không phải là quốc gia có phúc lợi xã hội cao trong Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế OECD. Tuy nhiên, các chương trình khuyến khích tỷ lệ sinh của Hàn Quốc đang có giá trị rất cao và ít ràng buộc, ngay cả khi so sánh với các quốc gia châu Âu. Cụ thể, kể từ năm 2022, các bà mẹ nhận được hơn 1.500 đô la khi sinh con, cao hơn nước Pháp, quốc gia nổi tiếng có hệ thống phúc lợi xã hội phát triển. Ngoài ra, mỗi gia đình có con nhỏ sẽ nhận được 528 đô la tiền mặt mỗi tháng cho trẻ dưới 1 tuổi và 264 đô la mỗi tháng cho trẻ dưới 2 tuổi. Đến năm 2024, các khoản hỗ trợ sẽ tăng lên 755 đô la mỗi tháng cho trẻ dưới 1 tuổi và 377 đô la cho trẻ dưới 2 tuổi. Bên cạnh đó, chính phủ còn có nhiều chính sách hỗ trợ khác như thanh toán chi phí y tế cho phụ nữ mang thai, điều trị vô sinh, dịch vụ trông trẻ và thậm chí cả chi phí hẹn hò. Tuy nhiên, những giải pháp tài chính chưa chắc có thể giúp tỷ lệ sinh sản của Hàn Quốc tăng trở lại, bởi đối với nhiều người Hàn Quốc, lựa chọn không kết hôn hay không sinh con chỉ đơn giản là vấn đề sở thích. Trong một số cuộc khảo sát do Văn phòng Điều phối Chính sách của Chính phủ thực hiện vào năm ngoái, 36,7% những người trong độ tuổi từ 19 đến 34 bày tỏ không muốn có con. Một số giải pháp khác đã được các chính trị gia đưa ra, bao gồm miễn nghĩa vụ quân sự bắt buộc cho đàn ông có 3 con trở lên hoặc cho phép người giúp việc nước ngoài làm việc với lương thấp hơn mức tối thiểu để giảm bớt gánh nặng việc nhà. Gần đây, Tổng thống Hàn Quốc Yoon suk yeol cho rằng việc chi 211 tỷ đô la để khuyến khích tỷ lệ sinh trong 16 năm qua là một thất bại. Tổng thống Yoon kêu gọi các nhà lập pháp cần thực hiện các giải pháp mang tính đột phá và hiệu quả hơn để giải quyết vấn đề. Theo giáo sư Song Da-yong, chuyên ngành phúc lợi xã hội tại Đại học Quốc gia Incheon, trợ cấp tiền mặt không phải là giải pháp lâu dài bởi tài chính không phải là vấn đề duy nhất cần giải quyết trong 2 năm đầu đời của trẻ. Trong khi đó, chính phủ cũng không thể duy trì phúc lợi cao cho đến khi em bé trưởng thành. Chuyển sang những tin tức đáng chú ý khác, cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump vào chiều tối 13 tháng 4 đã vẫy tay chào những người ủng hộ ở bên ngoài tháp Trump
tại thành phố New York. Ông trở lại đây nghỉ ngơi sau khi cho lời khai trong gần 7 giờ đồng hồ tại văn phòng Tổng chưởng lý bang Letitia James. Bà James, đảng viên Dân Chủ, đang dẫn dắt việc điều tra ông Trump và 3 người con trưởng thành gian lận tài chính 250 triệu đô la. Vụ kiện liên quan đến kế hoạch kéo dài hàng thập kỷ của tập đoàn Trump Organization bị cáo buộc là có mục đích thao túng hơn 200 định giá tài sản và giá trị tài sản ròng của tỷ phú Trump để giành được các điều khoản tốt hơn từ ngân hàng và công ty bảo hiểm. Cuộc thẩm vấn mới đây diễn ra sau những cánh cửa đóng kín và không gây ra sự chú ý lớn như khi ông Trump đến quận Manhattan nghe 34 cáo trạng hình sự nghiêm trọng. Đó là một cuộc điều tra khác do Văn phòng Công tố viên Liên bang quận Manhattan tiến hành. Ông Trump, ứng viên sáng giá của Đảng Cộng Hòa cho cuộc bầu cử Tổng thống năm 2024, cáo buộc mọi vụ kiện nhắm vào ông là có động cơ chính trị, chẳng khác nào cuộc săn phù thủy. Cũng liên quan đến nước Mỹ, thưa quý vị, chỉ số đồng đô la giảm xuống mức thấp nhất trong vòng 2 tháng và đồng đô la cũng về mức thấp nhất trong vòng 1 năm so với đồng euro, khi giá thành sản xuất của Mỹ bất ngờ sụt hạ trong tháng 3, thúc đẩy kỳ vọng Fed chuẩn bị kết thúc chu kỳ tăng lãi suất. Cụ thể, chỉ số đồng đô la về mức 100,84, thấp nhất kể từ ngày 20 tháng 2 năm nay. Trong khi đó, 1 euro đổi được 1,1068 đô la, mức cao nhất kể từ ngày 1 tháng 4 năm 2022. Reuters cho hay, chỉ số giá thành sản xuất PPI của Mỹ công bố hôm 13 tháng 4 giảm 0,5% so với tháng trước. Số liệu này được báo cáo sau khi thông tin hôm 12 tháng 4 cho biết chỉ số giá tiêu dùng CPI tháng 4 của Mỹ tăng 5% so với tháng trước, thấp hơn mức tăng 6% của tháng 2. Theo Adam Burton, trưởng bộ phận phân tích tiền tệ tại Forex Live ở Toronto, đã xuất hiện những tín hiệu cho thấy chỉ số giá tiêu dùng của Mỹ tăng chậm trở lại, một yếu tố quan trọng để xóa đi lo ngại lạm phát. Bên cạnh đó, đồng euro mạnh lên do Ngân hàng Trung ương châu Âu chưa có ý định thay đổi chính sách tiền tệ, dự kiến sẽ tiếp tục tăng lãi suất để kiềm chế lạm phát. Ben Leider, chiến lược gia thị trường toàn cầu tại eToro nhận định, đang có sự thay đổi đáng kể về chênh lệch lãi suất theo hướng có lợi cho đồng euro. Lạm phát của Mỹ giảm và rủi ro suy thoái gia tăng khiến Mỹ có thể giảm lãi suất 3 lần trong năm nay. Theo đó, các nhà giao dịch hợp đồng tương lai dự đoán lãi suất cơ bản của Fed từ mức 4,8% hiện tại sẽ đạt đỉnh 5,01% vào tháng 6 trước khi giảm xuống 4,34% vào tháng 12. Trong khi đó, ECB có thể sẽ hành động quyết liệt hơn. Thành viên Hội đồng Quản trị Bosjan Barnes của eToro cho rằng ECB cần tiếp tục tăng lãi suất do lạm phát cơ bản cao và động thái này có thể khiến lãi suất tăng 25 hoặc 50 điểm cơ bản. Được biết, thông tin kinh tế đáng chú ý tiếp theo trong tuần là doanh số bán lẻ của Mỹ được công bố ngày 14 tháng 4 với kỳ vọng sẽ phản ánh tác động của lạm phát đến chi tiêu của người tiêu dùng. Thưa quý vị, do một tin đồn, hàng trăm người di cư đã đổ về biên giới giữa Mỹ và Mexico, tự nguyện để lực lượng tuần tra biên giới Hoa Kỳ bắt lại với hy vọng có cơ hội nhập cư vào nước Mỹ. Reuters hôm 14 tháng 4 cho hay, tại thành phố biên giới Ciudad Juárez của Mexico, những người di cư quyết định vượt biên sau khi nghe tin đồn lực lượng tuần tra biên giới Mỹ có chỉ thị không được trục xuất và những người vượt biên sẽ có cơ hội vào lãnh thổ Hoa Kỳ. Tuy nhiên, biên phòng Mỹ nhắc lại các điều kiện để vượt biên vẫn như cũ và chỉ những người có lịch hẹn xử lý thông qua ứng dụng CBP One mới được chấp nhận. Reina Fernandez, một người di cư trong khu vực cho biết, ứng dụng CBP One để xin tị nạn tại Mỹ có rất ít các cuộc hẹn. Trong khi đó, William Suarez, một người di cư khác, quyết định quay trở lại phía Mexico sau khi nhận ra những tin đồn là sai sự thật. Tiêu đề 42 vẫn còn hiệu lực và họ không cho phép bất kỳ ai đi qua, William Suarez cho biết. Theo Reuters, những người di cư từ Mexico sang Mỹ đang phải đối mặt với nỗi lo bị các cơ quan nhập cư Mexico bắt giữ, sau khi một vụ hỏa hoạn tại một trung tâm giam giữ vừa khiến 40 người di cư thiệt mạng hồi tháng 3. Olivier Dubois, người đứng đầu Ủy ban Chữ thập đỏ quốc tế khu vực Mexico và Trung Mỹ cho biết, thảm kịch hỏa hoạn là hồi chuông cảnh báo cho thấy các cơ quan chức năng nên xem xét thêm các giải pháp đối với vấn đề di cư. Reuters hôm 13 tháng 4 cho biết, người di cư ở biên giới của Peru và Chile đang rơi vào tình trạng bấp bênh
sau khi giới chức Peru tiếp tục thắt chặt kiểm soát cửa khẩu, ngăn người di cư vượt biên đến Liên minh các quốc gia Nam Mỹ. Theo các báo cáo, lực lượng cảnh sát Peru đã chặn đường một nhóm người di cư không giấy tờ tại thành phố Tacna khi họ cố gắng vượt biên từ Chile. Nhóm di cư nói trên gồm những người đến từ Haiti, Colombia và Venezuela. Người di cư Minoska Nava chia sẻ, chúng tôi muốn trở về nước. Được biết, hồi tháng 3, Tổng thống Chile Gabriel Boric nói rằng chính phủ của ông có thể thắt chặt an ninh biên giới phía Bắc để giảm dòng người di cư trái phép. Ở diễn biến khác, thông tin do hai cơ quan an ninh của Colombia chia sẻ với Reuters cho biết, 4 nhóm và 23 băng đảng vũ trang ở nước này có tổng cộng 17.600 thành viên. Chính phủ Colombia hy vọng có thể đạt thỏa thuận hòa bình hoặc kêu gọi họ đầu hàng để được khoan hồng. Các nguồn tin nói rằng, những số liệu mới nhất là một nỗ lực để nắm rõ thông tin liên quan đến các nhóm băng đảng. Đây là số liệu cao hơn con số mà giới chức ước tính trước đó. Tuy nhiên, đó cũng chỉ là dữ liệu để đối sánh với thông tin mà các thành viên băng đảng thường thổi phồng. Các nguồn tin Reuters cho biết, báo cáo dữ liệu mới nhất sẽ được lực lượng vũ trang Colombia tổng hợp và báo cáo với Tổng thống Gustavo Petro và Bộ trưởng Quốc phòng tại cuộc họp an ninh sắp tới. Trước đó, nhà lãnh đạo Petro đã cam kết sẽ kết thúc cuộc xung đột kéo dài 6 thập kỷ tại Colombia, khiến ít nhất 450.000 người thiệt mạng, thông qua các thỏa thuận hòa bình hoặc thỏa thuận đầu hàng. Trong đó, các nhóm tội phạm sẽ được giảm án nếu thành thật khai báo và giải trừ vũ khí. Thượng nghị sĩ và là chuyên gia an ninh Ariel Avila đánh giá, điều quan trọng là phải đảm bảo những người nhận được khoan hồng là thành viên các nhóm vũ trang. Những người ủng hộ Phó Tổng thống Argentina đã tập hợp vào hôm 13 tháng 4 để ủng hộ bà trở thành ứng viên tranh cử ghế lãnh đạo đất nước trong cuộc bầu cử Tổng thống vào tháng 10 tới. Họ cũng nêu thông điệp phản đối cáo buộc Phó Tổng thống tham nhũng. Reuters hôm 14 tháng 4 cho biết, hàng trăm người ủng hộ Phó Tổng thống Cristina Fernández de Kirchner đã tụ họp tại trung tâm thủ đô Buenos Aires để phản đối án tù chống lại bà và yêu cầu bà Kirchner tranh ghế Tổng thống trong cuộc bầu cử sắp tới. Mariano Dimitri, người đã tham gia cuộc tuần hành nói, bà Kirchner là lãnh đạo tốt nhất của Argentina, chỉ có bà ấy mới có thể đưa chúng tôi đến những ngày tháng tốt đẹp hơn. Với khẩu hiệu dân chủ hoặc băng đảng phi pháp, đám đông đã tụ tập trước tòa án tối cao để phản đối án tù 6 năm mà tòa đã tuyên đối với Phó Tổng thống. Bà Kirchner cũng bị tước quyền nắm giữ các chức vụ nhà nước vì cáo buộc tham nhũng. Được biết, hồi tháng 12 năm ngoái, Tòa án Liên bang 2 ở thủ đô Buenos Aires đã cáo buộc bà Fernández de Kirchner phạm tội lừa đảo, gây tổn hại cho bộ máy hành chính. Theo Reuters, mặc dù bị truất quyền nắm giữ các chức vụ trong các khu vực công, nhưng Phó Tổng thống vẫn có thể tranh ghế lãnh đạo đất nước do phán quyết vừa qua chưa phải là cuối cùng. Argentina chuẩn bị tổ chức cuộc tổng tuyển cử vào tháng 10 tới. Liên minh cầm quyền Mặt trận vì chiến thắng đang đối mặt nguy cơ thất bại. Tại Bolivia, các nhà báo đã xuống đường phản đối một dự luật mà họ cho là có thể hạn chế tự do báo chí ở nước này, Reuters hôm 15 tháng 4 cho biết. Các nhà báo cho rằng dự luật 305 vừa được đề xuất là luật bịt miệng. Những người biểu tình tập hợp bên ngoài tòa nhà chính phủ và tự bịt miệng mình như một hành động biểu tượng phản đối luật mới. Theo truyền thông địa phương, một đoạn trong dự luật đã quy định hành động chống lại các báo cáo liên quan vấn đề thúc đẩy chủ nghĩa phân biệt chủng tộc hoặc phân biệt đối xử. Các nhà phê bình cho rằng tiền đề trên có thể bị lạm dụng để đàn áp các phương tiện truyền thông. Các nhà lập pháp đã bác bỏ cáo buộc trên. Ông Juan Jorge Joregui, thành viên Nghị viện Bolivia nói, đó là cách tiếp cận không công bằng. Các nhà phê bình đang dẫn dắt báo giới đến quan điểm luật mới sẽ gây cản trở công việc của họ. Tuy nhiên, điều đó không đúng. Tôi nhắc lại rằng, những nội dung liên quan đến chống phân biệt đối xử và phân biệt chủng tộc được trích từ luật 045. Chúng đã được thảo luận, thông qua và ban hành vào năm 2010. Thưa quý vị, ở Afghanistan, quốc gia hàng thập kỷ chìm trong xung đột, công tác giáo dục đang gặp không ít khó khăn do thiếu thốn trăm bề. Reuters hôm 14 tháng 4 đăng tải những hình ảnh vô cùng đau lòng. Một buổi sáng, các giáo viên của một trường trung học phải vượt sông đến trường trao chữ cho các học trò. Trên những ruột xe được bơm căng, họ cứ cống hiến dù cái nghèo mãi đeo bám.
Trường trung học Billy nằm ở tỉnh Nangarhar, phía đông Afghanistan. Đây là phương tiện để các giáo viên trường Billy vật lộn với dòng nước xiết, vượt qua con sông rộng 46 mét để đến lớp mỗi ngày. Không có bất kỳ cây cầu hay thuyền để hành trình ươm mầm của họ dễ dàng hơn. 12 trong số 15 giáo viên ở trường Billy đã phải dùng phương tiện này trong suốt nhiều năm qua. Bất chấp có thời điểm nước sông dâng cao sau các trận mưa lớn. Trường Billy hiện có khoảng 1.040 học sinh, có cả học sinh nữ tham gia các lớp tiểu học. Cơ sở giáo dục này mở cửa trong năm 2004, đến nay, nhiều khu vực đã bị đổ nát, không còn đảm bảo an toàn. Trong đó, chỉ có 3 lớp học được duy trì, hầu hết hoạt động dạy và học được tổ chức ngoài trời. Thầy Nur Rahman, dạy tiếng Pashto ở trường đã 15 năm, chia sẻ. Như mọi người thấy, trường đã bị phá hủy, hầu hết cửa sổ bị vỡ. Chúng tôi không có đủ sách giáo khoa, không có sách lớp 9, lớp 10, 11 và 12. Lần gần nhất sách được cấp cho tỉnh là 4 năm trước. Những giáo viên như thầy Rahman không có cách nào khác để kiếm sống, với mức lương chỉ vào khoảng 6.000 đến 8.000 Afghani, tức khoảng 69 đến 92 đô la Mỹ mỗi tháng. Họ không đủ tiền để phụ giúp gia đình, mặc dù không mất chi phí đi lại. Cuộc sống cứ tiếp diễn và cái nghèo cứ đeo bám, người thầy buồn bã. Sau hàng thập kỷ chìm trong xung đột, Afghanistan là quốc gia nghèo và kém phát triển nhất thế giới. Khủng hoảng tài chính ở nước này càng tồi tệ hơn từ khi Taliban trở lại nắm quyền vào giữa tháng 8 năm 2021. Liên quan đến lĩnh vực công nghệ, Amazon đã bước vào một cuộc cạnh tranh khốc liệt trong lĩnh vực trí tuệ nhân tạo. Được biết, gã khổng lồ thương mại điện tử này đang cung cấp dịch vụ điện toán đám mây, hỗ trợ các ứng dụng cho AI tạo sinh, từ đó tạo ra các hình ảnh hoặc tóm tắt văn bản cho người dùng. NHK cho biết, trang web của Amazon đã công bố một nền tảng mới có tên là Bedrock vào hôm 13 tháng 4. Nó sử dụng các mô hình AI đã được huấn luyện trước đó và sẽ được triển khai vào vài tháng tới. Người dùng cũng có thể tùy ý cập nhật dữ liệu của mình. Đại diện công ty nói rằng Amazon sẽ thiết lập biện pháp bảo vệ để ngăn các nội dung khuyến khích bạo lực và phân biệt đối xử. AI tạo sinh đang là lĩnh vực phát triển rất nhanh chóng. Các gã khổng lồ công nghệ, Microsoft và Google đều đang phát triển sản phẩm của riêng mình. Được biết, AI tạo sinh mô tả các thuật toán có thể được sử dụng để tạo nội dung mới, bao gồm âm thanh, mã, hình ảnh, văn bản và video. ChatGPT là một ví dụ điển hình cho AI tạo sinh. Ở Thái Lan, lễ hội té nước nổi tiếng nhân dịp Tết Songkran của nước này đã trở lại sau khoảng thời gian bị gián đoạn vì đại dịch Covid-19, với sự tham gia của đông đảo người dân địa phương và du khách nước ngoài bất chấp thời tiết nóng bức. Ghi nhận tại thủ đô Bangkok, hàng chục nghìn người đã mang theo những cây súng bắn nước bằng nhựa đổ xuống đường, tham gia trận chiến nước. Họ bắn nước vào nhau và nhảy múa trong tiếng nhạc rộn ràng. Một người dân địa phương tên Sudathip Gomsa chia sẻ, tôi cảm thấy vui khi lễ hội này có thể trở lại và diễn ra bình thường. Nó giúp thành phố nhộn nhịp hơn thay vì là sự im lặng như hồi đại dịch. Lễ hội té nước là một trong những hoạt động mừng Tết Songkran diễn ra từ 13 đến 15 tháng 4 hàng năm ở Thái Lan. Sự kiện năm nay được kỳ vọng sẽ thu hút nhiều du khách, giúp vực dậy nền kinh tế lớn thứ hai Đông Nam Á. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.